Đà Phật. Ngồi mà gắm nghĩ chuyện xưa, thánh hiền chẳng biết sao vừa lòng vắng. Đêm thăm mà rất nở chẳng, nở chẳng đâu khéo chẳng ngăn chung ra. Nhìn đau lấy muốn xa, thời gian đuổi tối nửa ma nửa người. Muốn gieo gian một tiếng cười, nhưng lòng chẳng nỡ khi người mới sinh. Đâu thông pháp lực từ bi, ráng cho tăng sĩ làm chi sứ đời. Dầu cho sóng gió gã rờ cũng cam mơ. Thường nhân là tánh tục phàm, biết đâu tội phước lẫn đàm tư. Tình chung đầy giấy thấy hài là gì chẳng biết những bài học xưa. Thánh nhân còn hỏi rắn trường, huống chi Phật đạo tam thừa quy mô. Sa môn chỉ nhận tín đồ, mãi dòng cảm mối tự hồ gớm ghê. Một là chẳng mới, hay là tan nát phu thấy một đời. Lòng ta trong sạch người ơi, người sao chẳng xét lẫn lờ phi ngôn. Cờ quý ngờ chốt đánh dồn, trước sau cũng chớ giống tồn an quý. Tỏ là tâm quyết lâm ly, mong ai ngộ nhận quyết trí chẳng chất lầm mang nghiệp vào thân. Trình e dài dắt thanh thần chép biên, phần ta nói gốc Phật ngỡ khen cũng mặc điêu quyền cũng hay. Thương đời phải chịu đắng cay, thằng
chẳng quản trong gai chi sần. Ít ai nghe gõ giọng đàn của người rất tỏ quan ơn cõi phàm. Ngài hằng gái ngủ quy tam sắc không không sắc tánh phàm đổi thay chẳng qua tai ắt những ngày nên phần xác thịt đỏ đài chẳng gian liều quay tất bước xa ngàn gia đình chẳng đói còn màng chi ai dốc tâm nguyện đến Phật đài hiệp cùng chư Phật độ rài chúng sinh nên vang một tiếng chuông linh cho người trong mộng biện minh lẽ nào gặp cuộc thế chẳng qua tù mong ao cuộc chỉ quan thường giết khách tài quan nghe chuông linh sớm dứt bời ái hằng kẻo giặc giục cuốn lối vào bể khổ dí dầu lập chữ công danh đến khi rốt cuộc cũng đành thả trôi lá ủ vàng nó gục người ơi muôn năm mới có một thời tớ kỳ hiệp hội Phật chờ định phán con lành đều đủ nghĩa nhân cha là Phật thánh tiên thần phước dư có đầu như thời bây giờ loạn luân can kỷ bất từ bất lương thân ta giàu lắm đón trường cũng làm cho vẹn chữ thương nhân loài ngày kia thọ chi làm cháy tiếng lành như thời hương bay nức nồng bây giờ dở dang thờ dặn mà lòng chẳng nao ngàn xưa mấy bậc anh hào nằm gái nếm mặt giá nào trách than chưa
đêm phía viên nhậu khắp tràng chúng sanh. Thâu còn gặp lúc trăng thanh giáng lời thọ thẻ như cành gieo chim. Thấy chồng người ấy thanh liêm tỏ bài tâm sự ráng tìm cho gắng. Bồi hồi chợt tình nam kháng đường danh nẻo lờ xem ra ít gì. Chờ thu ảm đạm mây bi nặng tay dương vắng bao gì. Chờ riêng thảm thương lấy thứ ưu phiền cho lòng đâu có lo riêng nói mình. Mà đêm nay bóng nguyệt như rình xem tan, miệng cười ta bảo hằng nga làm ơn gọi chữ sáng hà. Gầm trong cõi tà nhiễm màu ngặt mang xác thịt khó hầu cao bay. Chữ tài thường gặp chữ tay, chữ chiêu tạo quá bài cho chúa. Ta nào có muốn tranh đua dung trồng cõi phúc chờ mùa chỗ bóng. Bay mùi thơm cả Tây Đông Bắc Nam nhân giặc lạc hồng thành thơ. Tâm hồn hoài cảm nơ nơ gặm